Chào tất cả anh em quay trở lại với kênh Phụ Tùng Xe Đào Máy Công Trình. Hôm nay gặp được cái video này rất là hay nè. Họ sửa chữa cái bơm quay to của DX140. Mình thấy video này hay, hữu ích cho nên mình download nó về và mình up lên kênh của mình để anh em xem cái cách họ sửa chữa, họ đánh mặt chà, họ thay xi. Anh em thấy cái video này hay thì xin cho một like nha anh em, với đăng ký kênh. Anh em cần phụ tùng xe đào thì liên hệ với Phụ Tùng Xe Đào Máy Công Trình. Số điện thoại là 0907 255 116 nha. Cảm ơn anh em. Cái này nó thủ công nè, nó lấy cái bít tông ra rất là hay, nó dạng hang ốc, nó kéo lên cái là đóng búa xuống là dăng cái bít tông ra, rất là hay anh em.
Ở đây đánh mặt trà thủ công thôi, đánh bằng tay rà, nhưng mà cũng rất hiệu quả nha anh em, rất hiệu quả.
Cảm ơn anh em đã xem đến lúc này nha, đã xem hết cái video. Anh em cho một cái đăng ký nha, một subscribe nha. Thank you rất nhiều. Chúc anh em sửa chữa thành công. Cảm ơn anh em rất nhiều.